đâu và có cảm nhận như thế nào khi tham gia giao lưu chợ phiên này với bộ trang phục rất là đẹp phải không ạ? Chúng ta dành cho hai chị một tràng pháo tay đi ạ. Mình xin chào tất cả các khán giả, mình đến từ Hung Bú Bắc Sơn nhé. Hôm nay mình là đến chợ phiên bán hàng, xong mình tham gia tiết mục văn nghệ. Mình xin chân thành cảm ơn. Vâng ạ, hai bạn với tiết mục nhảy dân vũ nàng Sơn Ca, xin mời quý vị cùng thưởng thức ạ.
một tràng pháo tay cho chị Xuân và chị lên đến từ xã Hưng Vũ ạ. Và Hội Bảo tồn dân ca sẽ có quà để tặng cho hai chị và chúc chị luôn trẻ và xinh đẹp.